Có một cái giai đoạn mà gần như mọi món đồ quanh chúng ta đều dính dáng đến Trung Quốc, đều đến từ Trung Quốc. Quần áo, giày, dép, điện thoại, quạt, tivi, tiviết các thứ, vân vân và vân vân. Tất cả đều có khả năng rất cao là mang dòng chữ sản xuất tại Trung Quốc, Made in China. Hồi bé không biết, toàn đọc là Made in China và cái gì cũng thấy nó như thế, nhất là đồ chơi. Như vậy là trong khoảng hơn 30 năm, Trung Quốc đã gần như biến mình trở thành một siêu nhà máy của cả nhân loại. Chúng ta vẫn gọi là siêu công xưởng của cả thế giới. Có thời điểm thì nước này sản xuất hơn 30% sản lượng công nghiệp toàn cầu. Nghĩa là trung bình cứ 3 món đồ được tạo ra trên hành tinh thì gần như có một món liên quan đến Trung Quốc. Hàng điện tử thì có khi lên đến khoảng 80%. Trung Quốc là công xưởng của thế giới thì ai cũng phải công nhận rồi. Nhưng tại sao lại phải tìm một công xưởng mới để làm gì? Bởi vì thế giới cũng đã bắt đầu lo lắng rồi. Cái hồi đại dịch thì chuỗi cung ứng toàn cầu bị tê liệt, rồi là thương chiến Mỹ-Trung leo thang, rồi là những tập đoàn phương Tây mới nhận ra rằng bây giờ nếu mà quá phụ thuộc vào một quốc gia thì cực kỳ nguy hiểm. Và từ đó thì người ta mới bắt đầu đặt ra câu hỏi, nước nào sẽ trở thành công xưởng mới thay thế Trung Quốc? Và hãy cùng điểm qua các ứng viên, trong đó có Việt Nam của chúng ta. Nếu phải chọn một quốc gia có tiềm năng lớn nhất để thay thế Trung Quốc về mặt quy mô thì nhiều người sẽ gọi tên Ấn Độ. Lý do đầu tiên cực kỳ đơn giản, nó nằm ở dân số. Ấn Độ hiện đã vượt Trung Quốc để trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới với hơn 1,4 tỷ người từ cách đây vài năm. Đây là lợi thế khổng lồ trong sản xuất công nghiệp. Muốn làm công xưởng của thế giới thì trước tiên phải có thật nhiều người làm, phải có thật nhiều lao động. Có những thành phố của Ấn Độ đông dân hơn cả nhiều quốc gia châu Âu. Riêng cái vùng đô thị New Delhi đã có hơn 30 triệu dân. Nghĩa là chỉ một khu đô thị thôi đã đông dân hơn dân số của rất nhiều nước phát triển. Nhưng lợi thế của Ấn Độ không chỉ nằm ở số lượng người. Điểm đáng chú ý hơn đó là độ tuổi trung bình của người Ấn Độ thì rất là trẻ. Hàng trăm triệu người Ấn Độ vẫn đang ở độ tuổi lao động. Đây là thứ cực kỳ quý giá trong thời đại nhiều quốc gia đã bắt đầu già hóa dân số nhanh rồi. Ngoài ra, vị trí địa lý của Ấn Độ cũng rất đặc biệt. Nước này giống như một mũi tàu khổng lồ đâm ra Ấn Độ Dương. Thì từ đây nếu mà xây cảng tốt thì sẽ có những cái tuyến hàng hải nối với Trung Đông, châu Phi, Đông Nam Á và châu Âu. Vị trí này thì rất thuận lợi cho thương mại đường biển. Chỉ có điều là Ấn Độ không có nhiều cảng hiện đại như Trung Quốc và dân số thì tập trung nhiều ở phía Bắc chứ không phải là phía Nam, cái chỗ gần biển. Ngoài ra Ấn Độ còn có thêm một lợi thế mà ít nước châu Á mạnh bằng, đó là tiếng Anh. Từng là thuộc địa của Anh nên là cái tầng lớp tinh hoa của Ấn Độ, kỹ sư, công nghệ, quản lý thì đều sử dụng tiếng Anh rất tốt. Và điều này thì các công ty phương Tây dễ làm việc và hài lòng rất nhiều. Đó là lý do những tập đoàn như là Apple hay là Foxconn đang chuyển ngày càng nhiều dây chuyền sang Ấn Độ. Những chiếc iPhone sản xuất tại Ấn Độ đã xuất hiện ngày càng nhiều trên thị trường toàn cầu là một ví dụ rất điển hình. Tất nhiên Ấn Độ cũng có nhiều điểm yếu. Điểm yếu lớn nhất của họ có lẽ là hạ tầng. Hạ tầng thì chưa đồng bộ. Có những nơi rất là hiện đại nhưng chỉ cần đi một chút là thấy đường xá, có chỗ khác thì đông đúc, điện nước thì chưa ổn định, vận chuyển thì chậm chạp và cảng biển thì quá tải. Như vậy chúng ta thấy Trung Quốc giống như một cỗ máy công nghiệp đã hoàn thiện từ lâu, còn Ấn Độ giống như một gã khổng lồ đang thức giấc, rất mạnh nhưng vẫn còn hơi vụng về, giống như Trung Quốc ngày xưa. Như vậy là chúng ta đã có ứng viên đầu tiên trở thành công xưởng mới, đó là Ấn Độ. Còn ứng viên thứ hai là ai đây? Đó là Mexico. Ở Mexico thì có một lợi thế rất mạnh là hàng xóm của nước Mỹ. Đây là lợi thế địa lý rất là đáng nể của Mexico. Ví dụ như là hàng hóa từ Trung Quốc hay là từ Ấn Độ sang Mỹ bằng đường biển thì đi lâu. Nhưng mà từ Mexico, hàng hóa đi bằng xe tải cũng được trong một thời gian rất ngắn. Điều đó giúp nước này trở thành lựa chọn hấp dẫn với các công ty Mỹ. Nhiều tập đoàn hiện muốn đưa nhà máy về gần thị trường tiêu thụ hơn thay vì đặt tại châu Á. Xu hướng này được gọi là đưa sản xuất về gần. Và Mexico thực ra đã là một cường quốc công nghiệp từ lâu, đặc biệt trong ngành ô tô. Các hãng như là Ford, General, BMW, Toyota, Kia đều có nhà máy rất lớn tại đây. Đặc biệt là những cái khu vực gần với Mỹ, thế nên những thành phố phía Bắc Mexico giờ gần như sống nhờ công nghiệp xuất khẩu sang Mỹ. Ngoài vị trí địa lý, Mexico còn có lợi thế về dân số. Dân số nước này là hơn 130 triệu người, lao động cũng còn khá trẻ và chi phí thì so với các nước châu Á không cạnh tranh bằng, nhưng so với Mỹ thì thấp hơn nhiều và nó bù được vào cái phần di chuyển xa xôi kia. Nhưng Mexico cũng có một điểm yếu, đó là đất nước này thì bất ổn an ninh, có nhiều băng đảng, chênh lệch giàu nghèo thì lớn và phụ thuộc mạnh vào kinh tế Mỹ. Điều đó khiến Mexico rất mạnh trong vai trò là nhà máy phục vụ Bắc Mỹ, nhưng chưa chắc trở thành trung tâm sản xuất toàn cầu toàn diện như Trung Quốc từng làm, bởi vì sản xuất đâu chỉ bán hàng cho Mỹ, còn bán hàng sang cả châu Âu nữa cơ mà. Ứng viên thứ ba đó là Indonesia. Indonesia là một trường hợp rất là thú vị vì lợi thế lớn nhất của họ không chỉ nằm ở con người mà còn nằm ở dưới lòng đất. Nước này sở hữu trữ lượng niken hàng đầu thế giới. Trong cái thời đại của xe điện thì niken giống như một thứ quan trọng không khác gì dầu mỏ đối với xe xăng.
vì đây là nguyên liệu cực kỳ quan trọng để sản xuất pin. Điều đó giúp Indonesia trở thành mục tiêu săn đón của hàng loạt những công ty quốc tế. Các tập đoàn từ Trung Quốc và Hàn Quốc nhìn thấy tài nguyên của Indonesia và đã liên tục đổ tiền vào đây để xây nhà máy luyện niken, nhà máy sản xuất pin và chuỗi sản xuất xe điện. Ngoài tài nguyên thì Indonesia còn có dân số khoảng 280 triệu người. Con số này thì đông gần gấp 3 lần Việt Nam, đông nhất tại Đông Nam Á. Điều này cũng tạo ra một lực lượng lao động rất lớn và còn là một thị trường tiêu thụ rất lớn nữa. Về mặt địa lý thì Indonesia là một quốc gia là quần đảo nên họ có nhiều tuyến hàng hải nối với Thái Bình Dương, nối với Ấn Độ Dương, nối với Đông Á, tức là gần các tuyến thương mại nhộn nhịp bậc nhất trên hành tinh. Song Indonesia cũng có những điều cần phải hoàn thiện. Đây là quốc gia quần đảo với hàng nghìn hòn đảo lớn nhỏ, điều đó khiến việc vận chuyển phức tạp và đắt đỏ hơn nhiều so với các nước khác. Ứng viên thứ tư trước khi đến với Việt Nam đó là Bangladesh. Bangladesh là một ví dụ rất rõ cho việc dân số đông có thể biến thành sức mạnh công nghiệp. Cứ đông người thì làm cái gì nó cũng tiện. Nước này có hơn 170 triệu người nhưng mà diện tích lại không quá lớn, mật độ dân số thì cực kỳ cao, lao động thì dồi dào, chi phí thì thấp. Hiện nay thì nước này đang là trung tâm dệt may lớn nhất thế giới. Rất nhiều quần áo của các hãng đều được sản xuất tại đây. Lợi thế của nước này thì nằm ở tiền lương rẻ, lao động đông và tập trung mạnh vào xuất khẩu may mặc. Tuy nhiên, hiện nước này chủ yếu mạnh ở những cái ngành sử dụng lao động đơn giản thế thôi, tức là may cái quần, cái áo, cái giày, cái dép thì dễ. Còn để tiến lên những ngành công nghệ cao như là điện tử hay bán dẫn thì còn rất là xa. Và chúng ta đến với ứng viên cuối cùng, đó là Việt Nam. Đây là một cái danh sách chứ không phải là một bảng xếp hạng. Việt Nam thì trong hơn 10 năm qua đã nổi lên cực nhanh trong chuỗi sản xuất toàn cầu. Hàng loạt những tập đoàn lớn đã tìm đến Việt Nam: Samsung, LG, Intel, Foxconn, Lego và các nhà cung ứng của Apple. Điều thú vị là lợi thế lớn nhất của Việt Nam lại nằm ở việc nằm ngay cạnh Trung Quốc. Nghe có vẻ lạ đúng không? Nhưng đó lại là một lợi thế rất lớn, bởi vì chuỗi cung ứng công nghiệp lớn nhất hành tinh hiện vẫn nằm quanh miền Nam Trung Quốc. Những nơi như là Quảng Đông hay Thâm Quyến giống như trái tim công nghiệp của thế giới hiện đại. Việt Nam nằm ngay bên cạnh, điều đó giúp linh kiện, máy móc và nguyên liệu có thể di chuyển cực nhanh bằng đường bộ, tàu biển và đường sắt. Nói cách khác, Việt Nam giống như một sự thay thế hoàn chỉnh của hệ thống sản xuất tại Trung Quốc. Ngoài vị trí địa lý, Việt Nam còn có đường bờ biển dài hơn 3.000 km. Đây cũng là một lợi thế rất quan trọng, bởi vì một công xưởng lớn cần sản xuất khối lượng hàng hóa khổng lồ mà vận tải biển chính là cách rẻ nhất. Các cảng ở Hải Phòng, ở Cái Mép, Thị Vải và các cảng khác đang ngày càng quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Đặc biệt là lao động Việt Nam thì có dân số là hơn 100 triệu người. Người Việt Nam được nhiều tập đoàn đánh giá là học nghề nhanh, chăm chỉ và thích nghi tốt. Samsung đã từng biến Việt Nam trở thành cứ điểm sản xuất điện thoại lớn nhất toàn cầu của họ. Có giai đoạn riêng Samsung đã xuất khẩu từ Việt Nam lượng hàng trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Tuy nhiên, Việt Nam không phải là không có điểm yếu. Dân số Việt Nam là một điểm mạnh nhưng cũng là một điểm yếu. Dân số Việt Nam khoảng hơn 100 triệu người. Đây là con số lớn so với Đông Nam Á, nhưng nếu mà so với Trung Quốc hay Ấn Độ thì chưa lớn. Ngoài ra, Việt Nam hiện vẫn mạnh ở lắp ráp hơn là làm chủ hoàn toàn công nghệ lõi. Nhiều linh kiện và nguyên liệu vẫn phải nhập khẩu từ nước ngoài. Điều đó có nghĩa là Việt Nam đang rất mạnh trong vai trò trở thành một mắt xích quan trọng. Nhưng để trở thành một siêu công xưởng số 1 thế giới thì vẫn còn một khoảng cách lớn. Tức là chúng ta đã bàn về Ấn Độ, bàn về những nước như là Bangladesh, Mexico, Indonesia rồi là Việt Nam. Thì thấy rằng càng nói về cái chuyện thay thế Trung Quốc thì lại càng nhận ra rằng Trung Quốc khó thay thế tới mức nào. Bởi vì thứ mạnh nhất của họ bây giờ không còn là lao động rẻ nữa, mà là hệ sinh thái công nghiệp, là tốc độ sản xuất, là vận chuyển, là công nghiệp, là quy mô khổng lồ. Có những thứ nghe rất nhỏ nhưng lại quyết định tất cả. Ví dụ, nếu một nhà máy ở Trung Quốc thiếu vài nghìn con ốc vít đặc biệt, họ có thể tìm được nhà cung cấp ngay trong ngày. Nhưng ở nhiều quốc gia khác có khi phải chờ nhập khẩu cả tuần. Trung Quốc hiện cũng có cảng biển thuộc loại lớn nhất thế giới, mạng lưới cao tốc khổng lồ, hàng triệu kỹ sư, hàng chục triệu công nhân lành nghề và hệ thống cung ứng dày đặc. Đây là thứ tích lũy được suốt hàng chục năm. Nói cách khác, Trung Quốc vẫn là một siêu công xưởng của thế giới. Và liệu có ai thay thế được không? Bạn dự đoán ai có thể thay thế được không? Thì đây có lẽ mới là điều thú vị nhất. Trong quá khứ thì thế giới từng có Anh là công xưởng thời cách mạng công nghiệp, Mỹ là đại công xưởng của thế kỷ 20 rồi tới Trung Quốc. Nhưng tương lai có thể là hoàn toàn khác. Thay vì một quốc gia thống trị tất cả, sản xuất có thể được chia thành nhiều trung tâm khác nhau, không còn là một trung tâm duy nhất nữa. Ấn Độ mạnh về dân số, thị trường nội địa, lao động quy mô lớn. Việt Nam mạnh về điện tử, xuất khẩu, vị trí sát Trung Quốc. Mexico thì mạnh về vị trí sát Mỹ, sản xuất cho Bắc Mỹ. Indonesia thì mạnh về tài nguyên, pin xe điện, thị trường Đông Nam Á. Bangladesh thì mạnh về dệt may giá rẻ rồi lao động dồi dào. Còn Trung Quốc vẫn cực mạnh ở công nghệ cao,
ở chuỗi cung ứng và ở sản xuất quy mô siêu lớn. Điều đó cho thấy thế giới có thể đang bước vào thời kỳ đa công xưởng, không còn một quốc gia làm tất cả mà nhiều quốc gia cùng chia nhau các vai trò trong một cỗ máy sản xuất khổng lồ của nhân loại, và ở đó có vai của Việt Nam. Cảm ơn. Bạn dự đoán nước nào có thể đủ sức thay thế Trung Quốc hay không? Có phải là Việt Nam hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.